Kiến thật sự là những sinh vật rất đáng kinh ngạc đó các bạn. Mình có thể tìm thấy kiến ở hầu hết mọi nơi trên trái đất, từ sa mạc khô cằn cho đến rừng rậm ẩm ướt. Các nhà khoa học cho rằng có tới hơn 12.000 loài kiến khác nhau lận đó. Những bạn côn trùng nhỏ xíu này đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong môi trường sống của mình. Chúng giúp làm cho đất tơi xốp hơn, rồi còn giúp mang hạt cây đi gieo khắp nơi nữa. Đời sống xã hội của kiến thì phức tạp lắm luôn. Chúng sống chung với nhau thành từng đàn lớn, có tổ chức hạng hội. Trong mỗi tổ kiến như vậy sẽ có kiến chúa nè, kiến thợ nè, và thỉnh thoảng còn có cả kiến lính nữa. Nhờ có sự phân công công việc rõ ràng như vậy mà cả đàn kiến hoạt động rất là trơn tru. Kiến nói chuyện với nhau bằng một loại mùi đặc biệt gọi là pheromone. Khi một bạn kiến tìm thấy đồ ăn, bạn ấy sẽ để lại một vết mùi pheromone để các bạn kiến khác biệt đường mà theo. Việc giao tiếp liên tục này giúp kiến phối hợp với nhau làm việc rất là ăn ý. Chính nhờ sự hợp tác này mà loài kiến mới thành công đến vậy. Nghe kiến tự phát nổ có vẻ giống phim khoa học viễn tưởng ha, nhưng mà đó là hành vi có thật ở một số loài kiến đó. Cái việc tự làm mình nổ tung này là một cách để kiến tự vệ. Khi gặp kẻ thù, mấy bạn kiến này có thể làm cho cơ thể mình vỡ ra. Lúc đó, một chất dính dính, mà thường là có độc nữa, sẽ bắn ra trúng kẻ thù. Người ta gọi hành vi này là autothesis, và chỉ có một vài thành viên đặc biệt trong đàn mới làm được điều này thôi. Cái chất mà kiến tiết ra đó giống như là một loại vũ khí hóa học vậy. Bạn kiến phát nổ thì sẽ chết, nhưng sự hy sinh đó có thể bảo vệ được cả đàn. Hành động không nghĩ cho bản thân này cho thấy việc cả đàn kiến sống sót quan trọng đến mức nào. Khi các nhà khoa học phát hiện ra loài kiến biết nổ, họ đã rất là bất ngờ và thích thú. Điều này làm chúng ta phải suy nghĩ lại về những gì côn trùng có thể làm được. Nghiên cứu về mấy bạn kiến này giúp mình hiểu thêm về cách chúng sống chung với nhau và sự hy sinh vì tập thể. Cái vụ autothesis này cho thấy một điều rất rõ là trong tự nhiên, để cả nhóm sống sót thì đôi khi cần đến sự hy sinh rất lớn của một vài cá nhân. Có một vài loài kiến nổi tiếng với cái chiêu tu nô này. Nổi tiếng nhất là mấy bạn kiến trong chị, đặc biệt là loài. Mấy bạn kiến này sống ở các khu rừng mưa ở Đông Nam Á mình đó. Người ta hay gọi chúng là kiến phát nổ vì cái cách tự vệ bằng cách hy sinh bản thân này. Cơ thể của chúng giống như là những quả bom hóa học biết đi vậy. Một nhóm kiến khác cũng có kiểu tự vệ giống vậy là nhóm loài. Mấy bạn kiến này có cái tuyến ở hàm rất là to, chạy dọc theo cơ thể luôn. Khi gặp nguy hiểm, chúng sẽ gồng cơ bụng lại, làm cho thành bụng bị vỡ ra. Khi đó, một chất dịch dính sẽ tiết ra, có thể làm cho kẻ thù không cử động được. Mỗi loài kiến khác nhau thì lại có cách nô và loại chất dịch khác nhau một chút. Các nhà khoa học đang nghiên cứu xem trong mấy chất dịch đó có gì. Muốn nhận ra mấy bạn kiến này thì phải quan sát kỹ lắm. Gặp Heiser. Khi bị tấn công, hành vi của chúng rất đặc biệt, cho thấy vũ khí bí mật của chúng đó. Cái cách mà một con kiến nô được đúng là một điều kỳ diệu của tự nhiên. Nó cần đến những cái tuyến đặc biệt và sự cố cơ rất là mạnh. Với những loài như, bộ phận quan trọng nhất là mấy cái tuyến ở hàm. Mấy cái tuyến này tạo ra và chứa một loại cocktail hóa chất vừa dính vừa độc. Khi một bạn kiến thợ gặp nguy hiểm cận kề, bạn ấy sẽ bắt đầu kích hoạt vụ nổ. Bạn kiến sẽ gồng cơ bụng lại, tạo ra một áp lực rất lớn từ bên trong. Áp lực này sẽ đẩy mấy cái chất trong tuyến về phía trước, làm vỡ lớp vỏ cứng bên ngoài cửa kiến. Cái chất bắn ra thì dính nhớp và thường là độc nữa. Bạn kiến sẽ chết gần như ngay tức khắc, nhưng sự hy sinh đó có thể chặn đứng được kẻ thù. Các nhà khoa học dùng nhiều cách khác nhau để tìm hiểu về hiện tượng này. Họ xem xét hình dạng của mấy cái tuyến đó và thành phần hóa học của chất dịch tiết ra. Việc nghiên cứu này giúp mình hiểu tại sao kiến lại có kiểu hành vi dữ dội như vậy. Việc phát triển những cái tuyến lớn và khả năng làm vỡ cơ thể là một sự đầu tư rất lớn về mặt tiến hóa. Điều này cho thấy là những nguy hiểm mà mấy bạn kiến này gặp phải chắc là ghê gớm lắm, nên mới cần đến cách tự vệ mạnh tay như vậy. Sự hy sinh của từng bạn kiến thỏ là một chiến lược rất đáng để giúp cả đàn kiến sống sót. Kiến phát nổ, ví dụ như loài, sống trong các khu rừng mưa nhiệt đới ở Đông Nam Á mình đó. Mấy khu rừng này là những cái môi trường rất phức tạp, có vô số loài cây cỏ và động vật khác nhau. Kiến thường làm tổ ở trên cao, trên ngọn cây, giữa lá và cành cây. Sống ở trên ngọn cây như vậy vừa có những khó khăn, mà cũng vừa có những thuận lợi riêng. Thức ăn của chúng thì có mật hoa nè, dịch ngọt từ mấy con rép nè, mấy con côn trùng nhỏ, rồi cả lá cây nữa. Trên ngọn cây cũng có nhiều kẻ thù lắm, như là chim nè, rồi mấy đàn kiến khác nữa. Cuộc sống mỗi ngày của một đàn kiến phát nổ là đi kiếm ăn, chăm sóc kiến chúa và kiến con, rồi bảo vệ tổ của mình. Mấy bạn kiến thỏ sẽ đi ra khỏi tổ theo những con đường quen thuộc.
Việc nói chuyện bằng mấy vết mùi rất quan trọng để cả nhóm đi kiếm ăn phối hợp với nhau. Tổ kiến có thể rất là phức tạp, có khi được làm từ tơ hoặc được đào ngay trong thân cây, lá cây. Trong tổ kiến, công việc được phân chia rất rõ ràng. Kiến chúa là trái tim sinh sản của cả đàn. Những bạn kiến thợ to khỏe hơn thì có thể làm nhiệm vụ bảo vệ hoặc xử lý những cái món ăn khó nhận. Còn những bạn kiến thợ nhỏ hơn, chính là những bạn biết nâu đó, thì sẽ đi kiếm ăn và làm lính gác ở vòng ngoài. Sự hy sinh của các bạn ấy là để tạo ra một hàng rào hóa học, đuổi kẻ thù đi và giúp cho cả đàn kiến được tiếp tục tồn tại. Việc một con kiến từ nô nghe thì có vẻ hơi lạ đời, nhưng mà nếu xét về mặt tiến hóa thì lại rất là có lý đó. Các đàn kiến giống như một gia đình lớn vậy, mấy bạn kiến thợ đều là kiến cái không sinh con được, và tất cả đều là chị em với nhau, là con của kiến chúa. Khi một bạn kiến nô để hy sinh, bạn ấy đang giúp bảo vệ các chị em và mẹ của mình đó. Hành động hy sinh này giúp cho những gen chung của cả đàn được tiếp tục tồn tại. Chỉ cần một bạn kiến nô thôi cũng có thể đuổi hoặc giết được một kẻ thù to hơn. Cách tự vệ này rất quan trọng khi kiến phải đánh nhau với các đàn kiến khác để giành lãnh thổ. Khi cả đàn kiến sống sót, kiến chúa có thể tiếp tục đẻ ra nhiều kiến con hơn. Ở những nơi có nhiều kẻ thù, áp lực tiến hóa có lẽ đã khiến cho kiểu tự vệ mạnh bạo này trở nên phổ biến hơn. Những bạn kiến mà nô thường là những bạn kiến thợ đã lớn tuổi hơn. Sự hy sinh của các bạn ấy giống như là một tổn thất có tính toán để đổi lấy sự an toàn lớn hơn cho cả đàn. Đây là một ví dụ rất rõ cho thấy chọn lọc tự nhiên có thể tác động lên cả một nhóm như thế nào. Cách tự vệ này hiệu quả là vì nó có tác dụng ngay lập tức. Những kẻ thù nào mà đã nếm mùi một lần rồi thì sau này có thể sẽ né mấy bạn kiến giống vậy ra. Cái chất dính nhớp đó còn có thể báo cho những bạn kiến khác biệt là có nguy hiểm nữa. Hành động cuối cùng của bạn kiến nô có nhiều tác dụng, giúp cho cả đàn kiến được phát triển lâu dài. Việc một con kiến từ nô nghe thì có vẻ hơi lạ đời, nhưng mà nếu xét về mặt tiến hóa thì lại rất là có lý đó. Các đàn kiến giống như một gia đình lớn vậy, mấy bạn kiến thợ đều là kiến cái không sinh con được, và tất cả đều là chị em với nhau, là con của kiến chúa. Khi một bạn kiến nô để hy sinh, bạn ấy đang giúp bảo vệ các chị em và mẹ của mình đó. Hành động hy sinh này giúp cho những gen chung của cả đàn được tiếp tục tồn tại. Chỉ cần một bạn kiến nô thôi cũng có thể đuổi hoặc giết được một kẻ thù to hơn. Cách tự vệ này rất quan trọng khi kiến phải đánh nhau với các đàn kiến khác để giành lãnh thổ. Khi cả đàn kiến sống sót, kiến chúa có thể tiếp tục đẻ ra nhiều kiến con hơn. Cái chuyện kiến biết no là một bằng chứng cho thấy thế giới tự nhiên của chúng ta đa dạng và kỳ diệu biết bao. Mấy bạn kiến nhỏ xíu này có những cách tự vệ vừa lạ lùng mà lại vừa hiệu quả. Việc các bạn ấy sẵn sàng hy sinh vì cả đàn làm chúng ta phải suy nghĩ lại về sự sống và cách để tồn tại. Kiến phát nộ giống như một người lính rất đặc biệt và là biểu tượng của sự hy sinh cao cả nhất. Nghiên cứu về mấy bạn kiến này giúp các nhà khoa học có thêm nhiều kiến thức rất hay. Nếu hiểu được cái chất dịch của kiến, biết đâu chúng ta lại có ý tưởng mới để kiểm soát mấy loài sâu bệnh gây hại. Sự có mặt của chúng cho thấy việc bảo vệ sự đa dạng của các loài sinh vật quan trọng đến mức nào. Những khu rừng mưa nhiệt đới là nhà chính của kiến đang gặp nguy hiểm. Nếu mất đi những khu rừng này, chúng ta sẽ mất đi những bản kiến đặc biệt này và rất nhiều loài vật khác nữa. Kiến phát nộ nhạc mình nhớ là thiên nhiên luôn có những điều bất ngờ thú vị. Các bạn ấy là một ví dụ rất hay về việc áp lực tiến hóa có thể tạo ra những đặc điểm rất đặc biệt cho sinh vật. Cách tự vệ dữ dội của kiến là một lời nhắc nhở rất rõ ràng về cuộc đấu tranh để sinh tồn trong tự nhiên. Những người khổng lồ tí hon này cho thấy thiên nhiên có thể làm những điều phi thường đến mức nào để duy trì sự sống.